Xin chào các bạn, vài ngày trước cũng đã có rất nhiều bạn yêu cầu chúng tôi làm ra một con diều theo kiểu dáng song vân. Để làm diều này, tôi sẽ chọn hai thanh tre có chiều dài 2m58, rồi đem vót chúng thành dạng hình vuông với độ dày khoảng 1,4cm. Sau đó, lấy một thanh, tôi sẽ làm dấu ở giữa tâm, rồi từ dấu tâm này, ta đo qua hai bên 12cm và vót từ dấu vừa có hướng ra bên ngoài. Từ điểm vót sẽ được tròn đều, nhỏ dần ra ngoài ngọn khoảng 3mm. Rồi xoay qua nửa bên còn lại, ta cũng sẽ vót tương tự giống như thế và lấy thanh thứ hai vót kích cỡ tương đương với thanh trước. Như thế, chúng ta đã có được hai khung cánh diều. Tiếp theo, tôi sẽ đi chọn một thanh tre có những mắt tre ở trên cùng một đường thẳng. Thanh này thường cứng hơn những phần khác ở cây tre, rất thích hợp làm thanh cán diều. Để có đuôi cho diều, tôi cũng cần hai thanh nữa có chiều dài 2m30, rồi vót chúng theo dạng tròn cho đến khi có được đường kính 4mm. Sau đó lấy một thanh, ta đo từ đầu ngoài vào 20cm, rồi từ dấu vừa có ta đo vào tiếp 1m74. Để nắn cong đều được thanh này, tôi sẽ dùng một cái thùng, ta đặt giữa khoảng đã làm dấu vào chiều cong của thùng và từ từ nắn đều cho đến khi thanh được mềm dẻo, rồi khép hai dấu trên thanh vào nhau. Ta sẽ dùng dây buộc lại tại vị trí này để có được một hình tròn như thế và buộc thêm dây ràng để vòng được cố định, rồi lấy thanh còn lại làm tương tự giống vậy. Tiếp theo, tôi lấy đoạn 20cm của hai vòng, xếp chúng thẳng song song vào nhau, dùng dây ta sẽ buộc theo dạng vòng xoắn cho đến khi được như bạn thấy. Như thế, chúng ta đã có được toàn bộ khung cho con diều. Để nối khung diều này, tôi sẽ áng từ đầu trên thanh cán xuống khoảng 15cm. Ta sẽ đặt giữa tâm thanh cánh vào dấu vừa có, rồi mới dùng dây buộc chặt lại. Sau đó, tôi đo từ thanh vừa buộc xuống bên dưới 74cm và buộc giữa tâm thanh cánh kế tiếp ở đây. Rồi từ ngoài đầu cánh, ta sẽ khép hai thanh lại với nhau và buộc cố định. Ta cũng sẽ buộc tương tự như thế với đầu cánh ở bên. Xong rồi, đo từ thanh cán qua hai bên cánh 35cm và từ đầu ngoài cánh vào 25cm. Tôi sẽ buộc dây giằng qua ở dấu vừa có để điều chỉnh hai bên được cân đối bằng nhau. Kế đến, tôi làm dấu trên thanh cán ở giữa bụng diều và dùng một đoạn dây dài, ta buộc vào điểm giao nhau bên ngoài đầu cánh, rồi đưa dây về dấu này. Tôi sẽ vòng dây qua và kéo dây căng để ngoài đầu cánh chỉ đủ cong nhẹ lên, rồi đưa dây qua đầu ở bên, ta buộc tương tự giống như vậy. Tôi cũng chia đều các khoảng ở cánh, buộc thêm dây giằng qua để khung cánh nhìn được chắc chắn hơn. Với phần đuôi, ta sẽ đo từ phía dưới bụng diều xuống 18cm và lấy chính giữa điểm nối của hai vòng đuôi đặt vào dấu vừa có, dùng dây buộc chặt lại. Tuy nhiên, khi buộc xong, tôi thấy hai bên vòng đuôi này còn khá mềm yếu. Ta có thể dùng một thanh có chiều dài từ bên ngoài vòng này qua tới phía ngoài của vòng bên. Như thế, đuôi sẽ được cứng chắc thêm. Với phần dư ra ở phía trên, tôi sẽ đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh dưới 7cm, rồi xếp hai đoạn này vào dấu, buộc cố định tại đó và cắt bỏ phần dư, nhỏ keo lại ở các mối đã buộc. Vậy là xong, chúng ta đã hoàn thành được một khung diều mang kiểu dáng song vân. Giờ tôi sẽ chọn cho con diều này một miếng vải màu vàng có bề rộng đủ để phủ qua cánh diều. Rồi ở những điểm giao nhau của cánh, ta cũng sẽ cắt vải vào tới khung. Sau đó dùng kim chỉ tôi cẩn thận may cho tới khi xong toàn bộ phần cánh và đuôi. Như thế, chúng ta đã có một con diều nhìn khá đẹp mắt. Để nối dây cho diều này, tôi sẽ đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh trên 12cm. Ta sẽ dùi lỗ thông qua ở hai điểm đã đánh dấu. Dùng dây, tôi buộc lại ở một đầu và để dây dài gấp đôi qua hai lỗ đã tạo, rồi mới buộc đầu kế tiếp. Rồi dùng sợi dây khác có chiều dài gấp 3 lần bụng diều, ta sẽ buộc thành vòng ở một đầu và xỏ qua giữa sợi dây trên, siết lại cho chặt. Với đầu dây còn lại, tôi sẽ buộc vào thanh cán phía bên dưới cánh diều, dùng thêm một đoạn dây nữa. Ta cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu, rồi xỏ qua giữa sợi dây vừa có. Với đầu còn lại, ta sẽ buộc vào một đoạn cây ngắn. Tất cả đã xong, giờ chúng tôi sẽ mang con diều này đi ra ngoài cánh đồng. Sau đó, tôi cần điều chỉnh lại cho con diều của mình một lần nữa. Rồi để bạn kia cầm diều đi ra xa. Khi đến một khoảng cách thích hợp, thấy có gió, bạn ấy sẽ phóng diều lên ngay. Còn tôi cầm dây kéo vội cho con diều này được bay lên. Bạn thấy, vì không cứng nên con diều bay trông còn rất khó ưa. Sau một thời gian hiểu về cách nó hoạt động, tôi lại cảm thấy rất thích con diều này. Tôi sẽ thả thêm chút dây nữa cho nó được đậu ở trên cao, rồi buộc dây vào một gốc cây. Giờ thì chúng tôi đã có thể nhìn ngắm con diều mới làm được bay cao trong gió với một cảm giác rất thú vị.